Mấy anh em bay sạc pin vừa vừa nha, sạc như tôi gớt nè. Báo nhiệt độ pin quá nóng, hạ cánh khẩn cấp, hạ xuống chặn cái đường mương luôn, lật ngang luôn, úp ngược lại luôn, phải hạ trên bờ ngon rồi. Trời, báo chứ te tua hết, chặn cái đường mương luôn, dài vậy đó. Ui, mệt mỏi thiệt anh em ơi.